Phim Cô Lan ăn khách nhất sắp ra mắt tại rạp Việt. Thám tử lừng danh Cô Lan, ngôi sao lóng cánh 1 triệu đô. Phần phim thứ 27 được coi là thành công nhất của thương hiệu anime đình đám Conan. Trong phim này, Cô Lan và anh bạn Heiji đến Hokkaido tham gia một giải kiếm đạo. Bất ngờ, bất ngờ họ được đụng độ siêu trộm Kaito Kid khi đã nhắm một thanh kiếm nhật được cất giấu trong nhà kho của một gia đình tài phiệt. Lúc đó, một thi thể một tay buôn vũ khí khét tiếng được phát hiện với một vết chém hình chữ thập và trùng hợp thay kho báu dường như có liên quan mật thiết đến thanh kiếm cổ mà Kit đã nhắm tới. Ngôi sao lăm cánh 1 triệu đô la là phần phim Conan vượt mốc doanh thu 10 tỷ Yên nhanh nhất, sau đó đạt doanh thu 14 tỷ Yên tại Nhật Bản, ăn khách nhất là phim. Tương tác thú vị giữa các nhân vật là bộ ba nam chính nổi tiếng Kaito Kid, Conan và Heiji với người hâm mộ thích thú. Bên cạnh đó, phần phim cũng gây ồn ào vào hồi tháng 4 khi mới phát hành ở Nhật Bản vì chi tiết cô Lan thực chất là em họ của siêu trộm Kaito Kid. Do hai nhân vật đều rất nổi tiếng và đều là đối thủ lâu năm trong loạt truyện, chi tiết này gây tranh cãi dữ dội. Một số khán giả cho rằng làm phim đang phát sữa thương hiệu Conan. GE Movie Conan and the Foreign Heiji go to Hakuget to the participate in the kendo tournament. They suddenly and the counter should be Kaito Kid when he is aiming for a Japanese wedding in the warehouse of the Tycoon family. Meanwhile, the body of the notorious and the delayed and the discover with a cross shape the collapse mark a solidly the tissue also stream on the global relate to the ancient Soviet Kaito Kid and the Ermine for